Lê Dương Bảo Lâm tiết lộ số tiền khủng kêu gọi cứu trợ từ khán giả chỉ trong vài chục phút. Lê Dương Bảo Lâm có mặt tại Yên Bái, tận tay trao quà hỗ trợ người dân chịu thiệt hại vì cơn bão số 3, cùng với nhiều nghệ sĩ đang hướng về miền Bắc sau bão số 3. Lê Dương Bảo Lâm cùng bạn bè đã có mặt ở Yên Bái, một trong những nơi chịu thiệt hại vì bão, để hỗ trợ, động viên người dân vượt qua giai đoạn khó khăn. Trên trang cá nhân, nam diễn viên Hải liên tục cập nhật tình hình chuyến thiện nguyện để khán giả cùng nắm thông tin. Lê Dương Bảo Lâm cho biết anh được nhiều nhãn hàng tin tưởng gửi tiền góp vào chi phí hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả sau bão. Cụ thể, anh nhận được 400 thùng sữa, 100 triệu tiền mặt, 2.400 phần gạo ủ muối, nước suối để hỗ trợ người dân khó khăn vì bão số 3. Mỗi phong bì hỗ trợ thường là 5 đến 10 triệu đồng. Tuy nhiên, khi đến tận nơi và biết cụ thể hoàn cảnh của nhiều gia đình, nam diễn viên đã kêu gọi thêm các khán giả ủng hộ để giúp người dân khắc phục hậu quả sau bão. Chứng kiến một gia đình bị sập nhà, tan hoang sau cơn bão, Lê Dương Bảo Lâm đã livestream và kêu gọi khán giả quyên góp. Trong suốt quá trình này, anh minh bạch số tiền và có đại diện địa phương chứng kiến. Sau khi được kêu gọi, khán giả đã ủng hộ trăm mấy chục triệu giúp chị xây lại nhà mới sau bão. Cảm ơn cả nhà đã phụ để gia đình chị có nhà mới, Lê Dương Bảo Lâm chia sẻ. Sau đó, anh được biết thêm hoàn cảnh đáng thương của một người phụ nữ khi nhà bị sập, chồng mất trong cơn bão và hiện phải đi ở nhờ nhà người quen. Kêu gọi khán giả quyên góp trên livestream, Lê Dương Bảo Lâm gửi lời cảm ơn khi nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của nhiều người. Biết là không gì có thể bù đắp được, nhưng cũng một phần nào nhẹ đi gánh nặng cho chị. Phán mạnh quá, khủng khiếp thật, nam diễn viên Hải quê Đồng Nai viết trên trang cá nhân. Không dừng lại ở đó, Lê Dương Bảo Lâm còn kêu gọi quyên góp trên livestream giúp đỡ hai người phụ nữ lớn tuổi có hoàn cảnh khó khăn sau cơn bão. Chỉ trong thời gian ngắn, anh đã nhận được 40 triệu từ khán giả, mạnh thường quân và có sự chứng kiến của đại diện địa phương để minh bạch chuyện kêu gọi từ thiện. Hành động lan xả, nhiệt tình và thiết thực của Lê Dương Bảo Lâm dành cho nhiều người dân ở vùng bão lũ tại Yên Bái đang nhận được nhiều lời khen từ cộng đồng mạng. Những video ghi lại quá trình thiện nguyện của anh có lượt tương tác khủng cũng như có nhiều bình luận bày tỏ sự yêu thích, mong muốn giá trị nhân văn, tương thân tương ái được lan tỏa để nhiều hoàn cảnh khó khăn được giúp đỡ. Trước đó, khi chia sẻ về chuyến đi hỗ trợ người dân vùng bão lũ, Lê Dương Bảo Lâm đã lên tiếng trước bình luận trái chiều về chuyện không nên mang nước sạch ra cứu trợ. Nam diễn viên Hải đã phản hồi ý kiến này, chỗ nào bỏ chị, coi mấy tin nhảm rồi cứ bình luận, lo góp tiền bớt góp ý dùm em, ở yên một chỗ để em làm. Em chở nước ra tới ngoài Bắc không ai uống, em livestream ngồi uống cho chị coi, uống xong bắt xe về. Lê Dương Bảo Lâm cũng đã chuyển tiền hỗ trợ người dân chịu ảnh hưởng vì bão số 3, nam diễn viên chia sẻ và kêu gọi khán giả cùng chung tay. Dạ em phụ bà con vùng bão một ít, mong mọi người bình an. Bạn bè anh chị theo dõi Lâm cùng hỗ trợ nha mọi người.